Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đi du lịch bị fan nhìn thấy tại sân bay khiến cộng đồng mạng xôn xao. Sân bay luôn là nơi chứa đựng rất nhiều câu chuyện, mỗi ngày hàng nghìn người đến đây để bắt đầu những chuyến đi mới, gặp gỡ người thân hoặc đơn giản là rời khỏi thành phố quen thuộc để đến một nơi xa lạ. Trong dòng người vội vã kéo vali qua những hành lang rộng lớn, hầu như ai cũng đang bận rộn với hành trình của riêng mình. Vì thế, buổi sáng hôm đó tại sân bay cũng không có gì đặc biệt. Những chuyến bay cất cánh theo lịch trình, những hàng dài hành khách đang làm thủ tục, những tiếng loa thông báo vang lên đều đặn, nhưng giữa khung cảnh quen thuộc ấy, một fan hâm mộ đã vô tình nhìn thấy hai gương mặt quen thuộc. Đó chính là Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Ban đầu, người fan ấy còn tưởng mình nhìn nhầm, bởi vì hai người ăn mặc khá giản dị, không có ekip đông đảo, không có sự xuất hiện ồn ào như trong những sự kiện lớn. Chỉ là hai người kéo vali và đi qua khu vực sảnh chờ như những hành khách bình thường khác. Nhưng càng nhìn kỹ, người fan ấy càng chắc chắn rằng mình không nhầm. Trong câu chuyện được chia sẻ sau đó trên mạng xã hội, người fan kể rằng khoảnh khắc nhận ra hai người diễn ra rất nhanh. Ban đầu chỉ là một ánh nhìn thoáng qua, sau đó là cảm giác quen thuộc, rồi khi nhìn lại lần nữa, cô gần như đứng sững vài giây. Bởi vì việc nhìn thấy hai nghệ sĩ mình yêu thích ở ngoài đời thật luôn mang lại cảm giác rất đặc biệt hơn nữa khi họ xuất hiện cùng nhau. Lúc đó, Đàm Tùng Vận đang đứng gần quầy làm thủ tục, tay cầm hộ chiếu và vé máy bay. Cô mặc một chiếc áo khoác nhẹ, mái tóc buộc gọn phía sau, trông rất giản dị. Hứa Khải đứng bên cạnh với một chiếc vali nhỏ, trang phục của anh cũng rất đời thường, không khác nhiều so với những hành khách khác trong sân bay. Chính sự giản dị ấy khiến khoảnh khắc trở nên rất thú vị, bởi vì nó cho thấy một góc rất khác của hai người so với hình ảnh thường thấy trên màn ảnh. Điều khiến người fan ấn tượng nhất không phải là việc nhìn thấy hai người nổi tiếng, mà là cách họ xuất hiện trong khung cảnh ấy. Hai người đứng cạnh nhau khá tự nhiên, không có vẻ gì vội vã, không có sự căng thẳng, chỉ giống như hai người đang chuẩn bị cho một chuyến đi bình thường. Thỉnh thoảng, Đàm Tùng Vận quay sang nói điều gì đó, Hứa Khải lắng nghe rồi khẽ gật đầu, có lúc cả hai cùng nhìn lên bảng thông tin chuyến bay. Những hành động nhỏ ấy khiến khung cảnh trở nên rất đời thường. Sau khi nhìn thấy hai người fan đã chụp lại một bức ảnh từ xa. Không phải bức ảnh quá rõ nét, nhưng vẫn có thể nhận ra dáng vẻ của hai người đứng cạnh nhau. Ban đầu, cô chỉ đăng bức ảnh ấy lên mạng xã hội với một dòng chú thích đơn giản, hình như mình vừa nhìn thấy Đàm Tùng Vận và Hứa Khải ở sân bay. Cô không nghĩ rằng bài đăng của mình sẽ thu hút quá nhiều sự chú ý, nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, bức ảnh bắt đầu được chia sẻ rất nhanh. Chỉ trong vài giờ, rất nhiều người đã nhìn thấy bức ảnh ấy. Một số fan ngay lập tức nhận ra hai người trong ảnh. Họ bắt đầu chia sẻ lại và bình luận. Có người hỏi hai người đang đi du lịch cùng nhau sao? Một người khác nói nhìn họ giống như đang chuẩn bị cho một chuyến đi nghỉ. Dù không ai biết chính xác họ đang đi đâu, nhưng điều đó không ngăn được trí tưởng tượng của người hâm mộ. Một số người đoán rằng đó có thể là chuyến đi nghỉ ngắn sau khi hoàn thành công việc. Một số người khác lại nghĩ rằng có thể họ đang đến một thành phố khác để tham gia một dự án mới. Khi bức ảnh được chia sẻ rộng rãi, nhiều fan bắt đầu soi từng chi tiết. Họ chú ý đến chiếc vali của Hứa Khải, họ cũng chú ý đến chiếc túi nhỏ mà Đàm Tùng Vận đang cầm. Một số fan còn nói rằng cách hai người đứng cạnh nhau trông rất tự nhiên, không giống như những lần xuất hiện trong sự kiện, mà giống như hai người bạn đang chuẩn bị cho một chuyến đi. Những chi tiết nhỏ ấy khiến câu chuyện trở nên thú vị hơn. Có lẽ điều khiến người hâm mộ thích nhất chính là sự đời thường của khoảnh khắc ấy. Sân bay là nơi mà mọi người đều có thể đến, nó không phải là một sân khấu đặc biệt. Vì vậy khi thấy những nghệ sĩ nổi tiếng xuất hiện ở đó với phong cách giản dị, nhiều người cảm thấy họ trở nên gần gũi hơn. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong bức ảnh ấy không giống những ngôi sao trên thảm đỏ. Họ chỉ giống như hai hành khách bình thường đang chuẩn bị cho chuyến bay. Chính điều đó khiến khoảnh khắc ấy trở nên đáng nhớ. Thời gian sau đó, rất nhiều bài viết và bình luận tiếp tục xuất hiện xoay quanh bức ảnh này. Nhưng dù mọi người có suy đoán điều gì đi nữa, bản thân khoảnh khắc ấy vẫn mang một vẻ đẹp rất giản dị. Hai người, một sân bay, một chuyến đi sắp bắt đầu, và một người fan vô tình bắt gặp. Đôi khi, những câu chuyện khiến người hâm mộ nhớ lâu nhất lại bắt đầu từ những khoảnh khắc rất bình thường như vậy. Khi những bức ảnh chụp tại sân bay được chia sẻ rộng rãi trên mạng, nhiều người hâm mộ bắt đầu quan sát kỹ hơn từng chi tiết nhỏ trong khung hình. Không chỉ là việc hai người xuất hiện cùng lúc mà còn là cách họ đứng cạnh nhau và những biểu hiện rất nhẹ trong ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể. Trong bức ảnh được lan truyền nhiều nhất, anh đứng hơi chếch một chút về phía Đàm Tùng Vận. Đây là một chi tiết nhỏ nhưng khá thú vị. Trong ngôn ngữ cơ thể, khi một người vô thức hướng cơ thể về phía người bên cạnh, điều đó thường thể hiện sự chú ý và cảm giác thoải mái khi ở gần người đó. Không phải là một hành động có chủ ý, mà giống như một phản xạ rất tự nhiên. Bên cạnh đó, ánh mắt của anh cũng mang lại cảm giác bình tĩnh và quan sát. Trong vài khoảnh khắc, khi Đàm Tùng Vận đang nhìn về phía bảng thông tin chuyến bay, ánh mắt của Hứa Khải lại hướng về phía cô trong một khoảng thời gian ngắn. Không phải ánh nhìn quá lâu, nhưng đủ để thấy rằng anh đang chú ý đến những gì cô đang làm. Đôi khi, anh còn hơi cúi đầu khi nghe cô nói điều gì đó.
Đây cũng là một cử chỉ khá quen thuộc khi một người muốn thể hiện rằng mình đang lắng nghe. Một chi tiết nhỏ khác là cách anh cầm vali, trong khi nhiều hành khách ở sân bay thường kéo vali đi khá nhanh, Hứa Khải lại giữ chiếc vali đứng yên bên cạnh, giống như anh đang chờ cô hoàn thành thủ tục hoặc xem xong bảng thông tin. Những hành động nhỏ ấy khiến bức ảnh trở nên rất đời thường, không giống một khoảnh khắc được dàn dựng, mà giống như một cảnh rất quen thuộc giữa hai người đang chuẩn bị cho chuyến đi. Chính sự tự nhiên ấy khiến nhiều fan khi xem lại bức ảnh cảm thấy rằng khoảnh khắc ở sân bay mang một vẻ đẹp rất giản dị. Đối với một nghệ sĩ quen thuộc với sự chú ý của công chúng, việc bị nhận ra ở nơi công cộng không phải là điều quá bất ngờ. Tuy nhiên, mỗi lần như vậy vẫn mang lại những cảm xúc rất đặc biệt. Khi đứng trong khu vực chờ ở sân bay hôm đó, ban đầu Đàm Tùng Vận có lẽ chỉ đang tập trung vào chuyến bay của mình. Cô nhìn lên bảng thông tin, kiểm tra thời gian và cửa lên máy bay. Mọi thứ diễn ra rất bình thường, nhưng sau đó, cô bắt đầu cảm nhận được một vài ánh nhìn quen thuộc từ phía xung quanh. Có thể là một người đang nhìn về phía cô lâu hơn bình thường, hoặc một người khác khẽ nói điều gì đó với bạn mình rồi quay sang nhìn lại. Những dấu hiệu ấy thường rất dễ nhận ra đối với những người đã quen với việc xuất hiện trước công chúng. Trong khoảnh khắc ấy, có lẽ cô cũng nhận ra rằng một vài fan đã nhận ra mình. Cảm giác đầu tiên có thể là một chút bất ngờ, bởi vì cô và Hứa Khải hôm đó ăn mặc khá giản dị, gần như hòa vào dòng người trong sân bay. Sau đó là một nụ cười rất nhẹ, không phải nụ cười dành cho ống kính, mà là nụ cười mang chút ngại ngùng khi biết rằng mình vừa bị nhận ra. Có thể trong đầu cô thoáng qua suy nghĩ rằng thật thú vị khi ngay cả trong một chuyến đi bình thường, người hâm mộ vẫn có thể nhận ra mình giữa rất nhiều hành khách khác. Nhưng đồng thời, cảm giác ấy cũng mang lại một chút ấm áp, bởi vì điều đó cho thấy tình cảm của khán giả dành cho cô vẫn luôn hiện diện, ngay cả trong những khoảnh khắc đời thường nhất. Sau khi nhận ra có người đang nhìn, Đàm Tùng Vận vẫn giữ thái độ rất tự nhiên. Cô tiếp tục trò chuyện với Hứa Khải, thỉnh thoảng nhìn lên bảng thông tin chuyến bay. Không có sự vội vã, không có sự căng thẳng, chỉ là một sự bình tĩnh quen thuộc của một người đã quen với việc được nhận ra. Và có lẽ chính sự bình tĩnh ấy khiến khoảnh khắc ở sân bay hôm đó trở nên đặc biệt hơn trong mắt người hâm mộ, bởi vì nó cho thấy một hình ảnh rất đời thường của Đàm Tùng Vận, một người đang chuẩn bị cho chuyến đi của mình, nhưng vẫn mang theo nụ cười nhẹ khi nhận ra tình cảm của fan dành cho mình. Sau khi bức ảnh chụp tại sân bay của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được đăng lên mạng xã hội, điều mà người fan ban đầu không ngờ tới đã nhanh chóng xảy ra. Chỉ trong vài giờ, bức ảnh ấy bắt đầu được chia sẻ với tốc độ rất nhanh. Từ một bài đăng nhỏ của một người tình cờ bắt gặp họ tại sân bay, câu chuyện nhanh chóng lan ra khắp các diễn đàn giải trí và cộng đồng người hâm mộ. Ban đầu, nhiều người còn bán tín bán nghi, một số fan nhìn vào bức ảnh và hỏi có thật là họ không hay chỉ là hai người giống họ, nhưng khi những fan khác so sánh kỹ hơn từng chi tiết từ kiểu tóc, dáng đứng đến trang phục quen thuộc, mọi người dần xác nhận rằng đúng là hai người họ. Ngay lập tức, bầu không khí trên mạng trở nên sôi động hơn. Những bình luận tràn ngập khắp các bài đăng dưới bức ảnh được chia sẻ lại hàng nghìn lần. Rất nhiều bình luận xuất hiện, có người viết đầy phấn khích, trời ơi, hai người đi du lịch cùng nhau thật sao? Một fan khác lại nói, nhìn họ đứng cạnh nhau ở sân bay bình thường mà đáng yêu quá. Một số người còn để lại những bình luận hài hước như, chuyến bay này chắc chắn là chuyến bay hạnh phúc nhất. Những lời bình luận ấy nhanh chóng nhận được rất nhiều lượt thích. Điều thú vị là hầu hết các bình luận đều mang không khí vui vẻ và hào hứng. Mọi người không tranh cãi hay nghi ngờ quá nhiều, thay vào đó, họ chỉ đơn giản chia sẻ cảm giác thích thú khi nhìn thấy khoảnh khắc đời thường của hai nghệ sĩ mà mình yêu mến. Fan bắt đầu soi từng chi tiết trong bức ảnh. Sau khi sự chú ý tăng lên, nhiều fan bắt đầu xem lại bức ảnh một cách rất kỹ. Họ phóng to từng góc nhỏ, có người chú ý đến chiếc vali của Hứa Khải, có người lại chú ý đến chiếc áo khoác mà Đàm Tùng Vận đang mặc. Một số fan thậm chí còn phân tích cả khoảng cách giữa hai người trong bức ảnh. Có người nói rằng nhìn cách họ đứng cạnh nhau rất tự nhiên. Một fan khác bình luận cảm giác giống như hai người đang đi du lịch thật sự. Những cuộc soi chi tiết ấy khiến câu chuyện trở nên thú vị hơn. Mỗi người lại phát hiện ra một điều nhỏ mà người khác chưa để ý. Các đoạn video và hình ảnh được chia sẻ khắp nơi. Không lâu sau khi bức ảnh lan truyền, một vài người khác cũng đăng thêm những đoạn video ngắn quay từ xa trong sân bay. Dù chất lượng video không quá rõ, nhưng vẫn có thể thấy hai người đang đứng cạnh nhau và trò chuyện. Những đoạn video ấy nhanh chóng được cắt thành nhiều đoạn ngắn và đăng lại trên các trang mạng. Mỗi lần được chia sẻ lại, chúng lại thu hút thêm nhiều bình luận. Có người nói rằng họ đã xem đi xem lại video nhiều lần chỉ để nhìn rõ hơn biểu cảm của hai người. Không khí vui vẻ trong cộng đồng fan. Điều đáng chú ý nhất trong phản ứng của cộng đồng mạng hôm đó chính là không khí rất tích cực. Fan không chỉ bàn tán về bức ảnh, họ còn chia sẻ cảm giác vui vẻ khi nhìn thấy thần tượng của mình trong một khoảnh khắc rất đời thường. Một fan viết thấy họ ở sân bay giống như bất kỳ hành khách nào khác, cảm giác rất gần gũi. Một fan khác nói, đôi khi những khoảnh khắc đời thường lại khiến mình thích nhất. Những lời chia sẻ như vậy khiến nhiều người cảm thấy rằng bức ảnh không chỉ là một tin tức nhỏ, nó còn là một khoảnh khắc khiến cộng đồng người hâm mộ cùng nhau cảm thấy vui vẻ.
Khi một bức ảnh nhỏ tạo nên một câu chuyện lớn, thực ra, bức ảnh ở sân bay chỉ ghi lại một khoảnh khắc rất đơn giản. Hai người đứng cạnh nhau, một chiếc vali, một khu vực chờ chuyến bay, nhưng nhờ sự chú ý và tình cảm của người hâm mộ, khoảnh khắc nhỏ ấy nhanh chóng trở thành một câu chuyện được nhắc đến khắp nơi trên mạng xã hội. Đêm hôm đó, rất nhiều fan trước khi đi ngủ vẫn còn xem lại bức ảnh ấy. Có người nói rằng họ cảm thấy như vừa được chứng kiến một khoảnh khắc rất đặc biệt, không phải vì nó quá hoành tráng, mà vì nó rất thật, và đôi khi, chính những khoảnh khắc thật như vậy lại khiến người ta nhớ lâu nhất.